Đồng cỏ châu Phi, vùng đất nơi sự sống còn không bao giờ được đảm bảo. Mọi sinh vật ở đây đều bị nhốt trong vòng tuần hoàn sinh tử, đấu tranh giành vị trí của mình. Trong thiên nhiên vĩ đại, thiết kế cho những loài động vật này mỗi ngày lại mang đến một thử thách mới, một cuộc đấu tranh mới để sinh tồn. Đồng cỏ khắc nghiệt, kẻ săn mồi rình rập và con mồi vẫn cảnh giác. Mỗi cuộc chạm trán đều căng thẳng sinh tồn, là một cuộc chiến khó khăn. Chiến thắng cho một số sinh tồn được tìm thấy trong nỗi đau của con mồi đối với những loài khác, đó là sức mạnh để trốn tránh và trốn thoát. Đây là đồng cỏ châu Phi, vùng đất không ngừng nghỉ, nơi chỉ có những kẻ mạnh nhất, nhanh nhất và quyết tâm nhất sinh tồn ở đây. Vòng tuần hoàn sinh tử tiếp tục theo nhịp điệu không bao giờ kết thúc. Khi mỗi loài động vật đấu tranh để sinh tồn, hãy tham gia cùng chúng tôi khi chúng ta chứng kiến những cuộc đối đầu dữ dội, những cuộc rượt đuổi nghẹt thở và những chiến thắng và đánh bại trong hoang dã của châu Phi. Chào mừng đến với cuộc chiến Savannah hoang dã. Loài báo Gepa sinh tồn trong ánh sáng. Buổi sáng dịu nhẹ, linh dương mẹ và đàn con gặm cỏ thanh bình, tận hưởng sự yên tĩnh của linh dương Savannah. Nhưng ẩn trong cỏ cao, một cặp báo Gepa theo dõi chặt chẽ, từng cơ bắp căng thẳng chờ đợi khoảnh khắc hoàn hảo. Những chú báo Gepa kiên nhẫn. Những thợ săn, mắt chúng dán chặt vào con mồi, tính toán từng động thái. Những chú linh dương mẹ rất cảnh giác, nhưng chúng không thể cảm nhận được mối nguy hiểm sắp xảy ra ẩn núp gần đó. Đối với những chú báo Gepa, đây là sự sống. Còn đối với những chú linh dương, đó là mối đe dọa không lường trước, có thể tấn công bất cứ lúc nào. Linh dương nín thở sự bình lặng trước cơn bão khi kẻ săn mồi và con mồi vô tình khóa chặt vào định mệnh. Gặp gỡ. Báo Gepa di chuyển âm thầm tiến về phía trước, mắt chúng dán chặt vào những chú linh dương non dễ bị tổn thương. Con linh dương con. Đột nhiên, con báo Gepa đầu đàn lao vào cuộc chạy nước rút. Cơ thể mạnh mẽ của nó xuyên qua đám cỏ cao với tốc độ bùng nổ. Những con linh dương Impala tản ra, những trái tim của chúng đang đua nhau chạy. Nhưng con nó vẫn vật lộn để theo kịp mẹ của nó. Đi chậm lại, những con báo Gepa tập trung, không thể phá vỡ. Mỗi bước đi đưa chúng đến gần hơn với mục tiêu của chúng. Con linh dương non kêu gào mẹ của nó, nhưng bầy báo Gepa không ngừng nghỉ, cắt đứt mọi cơ hội trốn thoát. Trong chớp mắt, con báo Gepa lao tới, những móng vuốt sắc nhọn và hàm răng khỏe mạnh của nó phong ấn số phận của con linh dương con từ xa. Con linh dương mẹ Impala bất lực nhìn đôi mắt mở to vì kinh hoàng khi con linh dương con ngã xuống đất, tơ sát. Linh dương mẹ Impala tiến về phía trước, một vài bước do dự, được thúc đẩy bởi tình thương, nhưng biết rằng mình bất lực, không thể ngăn cản cuộc tấn công, không có thoát khỏi Impala trẻ đầu hàng. Cơ thể nhỏ bé của nó không phải là đối thủ của con báo Gepa sức mạnh. Từ xa, mẹ Impala nhìn trái tim tan vỡ của con báo Gepa, với mỗi lần cắn bất lực, không thể cứu được đứa con của mình. Nó tiến lại gần hơn vài bước, cơ thể run rẩy vì đau buồn, nhưng nỗi sợ hãi vẫn giữ chặt lưng nó. Những quy tắc tàn nhẫn của Savannah phơi bày trái tim nó nặng trĩu. Nó nhìn lần cuối, một khoảnh khắc tạm biệt, mối liên hệ cuối cùng của nó với đứa con mà nó không thể bảo vệ trong thảo nguyên châu Phi rộng lớn. Một cuộc sống mới được chào đón, mang đến một khoảnh khắc niềm vui giữa sự khắc nghiệt của thiên nhiên hoang dã.
Sau cuộc đấu tranh cuộc sống mới xuất hiện và người mẹ tập hợp những đứa con mới sinh của mình lại gần. Những khoảnh khắc đầu đời này là những khoảnh khắc hiếm hoi của niềm vui trên thảo nguyên, một vẻ đẹp mong manh trong một phong cảnh không khoan nhượng. Đối với người mẹ, mỗi chú chó con là một lý do để chịu đựng. Một lời nhắc nhở về sự cân bằng mong manh giữa sự sống, nhưng nhiệm vụ của nó vẫn chưa kết thúc. Nó phải bảo vệ, kiếm ăn và hy sinh để giữ họ an toàn. Mặc dù kiệt sức, con chó hoang, mẹ gia nhập bầy của mình, được thúc đẩy bởi nhu cầu săn và cung cấp cho đàn con của mình. Mục tiêu của chúng là một con mồi mạnh mẽ và đầy thử thách, một con lợn rừng hoang dã. Với tốc độ đột ngột, những con chó hoang tung, đòn tấn công làm tác đác lợn rừng. Trong tuyệt vọng đuổi theo, con lợn rừng chạy từng bước một, nỗ lực điên cuồng để thoát khỏi bầy đàn không ngừng nghỉ. Cuộc truy đuổi bầy đàn tập trung vào một con lợn rừng, bao quanh nó hàm của chúng cắn phập khi chúng áp sát để giết cuộc chiến đấu thật tàn khốc. Mỗi lần cắn là lời nhắc nhở về thực tế không khoan nhượng của Savannah. Một con lợn rừng lao vào giải cứu đồng đội của mình, cố gắng tấn công một bầy chó hoang để mở đường thoát cho cả hai. Biết rằng nó không phải là đối thủ của bầy đàn, con lợn rừng thứ hai miễn cưỡng quay đi, bỏ lại người bạn đồng hành của mình phía sau. Sự đoàn kết và kiên trì của bầy đàn đã đảm bảo thành công của chúng. Nhưng cảnh tượng này là một trong những cảnh tàn bạo và sinh tồn khi chúng đang ăn tiệc. Chó mẹ nhớ đàn con của mình, biết rằng sự sống còn có nghĩa là hy sinh cho cả kẻ săn mồi và con mồi. Trong khi bầy chó đang săn mồi, một con sư tử đến gần hang, được thu hút bởi mùi hương của một con chó con. Con chó hoang còn quá nhỏ để hiểu rằng mạng sống của nó đang gặp nguy hiểm nghiêm trọng. Nhưng sư tử tấn công phá vỡ sự yên tĩnh bằng một cú tấn công nhanh và chết người lao đến từ xa. Người mẹ nghe thấy tiếng động và chạy về, trái tim đập thình thịch với kinh hoàng. Nhưng khi đến nơi, nó đã gặp phải một cảnh tượng đau lòng. Con sư tử đang ăn thịt con của nó tê liệt vì đau buồn. Người mẹ nhìn sư tử lấy mạng tàn nhẫn con của nó. Nó tiến gần hơn, bản năng của nó hét lên để bảo vệ, nhưng biết rằng nó bất lực trước kẻ hùng mạnh, kẻ săn mồi. Người mẹ đứng một mình đau buồn, đau đớn, trái tim tan vỡ tan nát bởi sự tàn khốc của thiên nhiên. Con chó mẹ chỉ có thể đứng bất lực, đôi mắt cô đờ đẫn khi con sư tử từ từ xé nát đứa con của mình. Bầu trời dường như sụp đổ trước mắt nó. Nhưng nó hiểu rằng nếu nó liều lĩnh tấn công con sư tử để trả thù thì hậu quả sẽ còn nghiêm trọng hơn. Ở đồng cỏ châu Phi, ngay cả những thợ săn mạnh nhất cũng không tránh khỏi mất mát khi sự sống và cái chết khiêu vũ bên cạnh. Báo hoa mai trên đồng cỏ châu Phi, hai con báo mẹ đã tìm thấy khoảnh khắc hòa bình hiếm hoi tụ họp lại với nhau. Những con báo con này dựa vào mẹ để sinh tồn, và những khoảnh khắc như thế này thật quý giá. Nhưng bổn phận của người mẹ là phải để con mình lớn lên thật khỏe mạnh. Nó phải đi săn ngay cả khi điều đó có nghĩa là phải để con mình trở nên yếu đuối. Với cái nhìn cuối cùng, nó trượt vào thế giới hoang dã, những bước chân im lặng và tập trung. Kẻ săn mồi hôm nay. Cuộc đi săn đưa nó đến rìa một đầm lầy lội, nơi nó hy vọng sẽ bắt được một con cá trê để nuôi con. Kiên nhẫn và khéo léo, nó quan sát mọi dấu hiệu chuyển động bên dưới bùn. Cuối cùng một con cá di chuyển ngay trong tầm với, và với tốc độ như chớp nó lao vào. Con cá trê này cũng rất khỏe. Con báo đã phải vật lộn với nó trong một thời gian dài trước khi nó có thể kiểm soát được
Sau một cuộc săn thành công, nó kéo một con cá trê ra khỏi bùn, kiếm được một bữa ăn để mang về cho đàn con của mình. Nhưng khi nó chuẩn bị quay trở lại, nguy hiểm đang đến gần đàn con dễ bị tổn thương của nó. Trở lại nơi râm mát, đàn con nằm nghỉ ngơi một cách thanh thản, không biết gì về một mối đe dọa chết người. Động vật ăn thịt đang tiến đến gần một con sư tử, bị thu hút bởi mùi của báo con, tiến lại gần hơn, đôi mắt tập trung và không chịu khuất phục. Trong nháy mắt, con sư tử lao tới nhe nanh, trong khi báo con bất lực kêu lên một tiếng kinh hoàng trước mặt nó, cơ thể vô hồn của con sư tử bị cướp khỏi nó trong một hành động tàn bạo của sự sống. Còn nỗi đau của người mẹ còn nguyên, nỗi đau của nó quá lớn, nhưng nó vẫn bất lực trước thực tế khắc nghiệt của Savannah. Con sư tử đưa con mồi lên cây để kiếm bữa ăn và thể hiện sự thống trị của mình đối với Savannah. Bất lực, người mẹ chỉ có thể nhìn con mình trở thành bữa ăn cho một con khác, động vật ăn thịt. Không xa, một con linh cẩu đói đang theo dõi cảnh tượng quá sợ hãi để thách thức bầy sư tử để giành bữa ăn. Nỗi đau của báo mẹ vẫn còn đó. Một lời nhắc nhở thô sơ về mối liên kết mà báo mẹ chia sẻ với con mình, một mối liên kết bị cắt đứt bởi các quy tắc khắc nghiệt của sự sống. Còn ở đồng cỏ châu Phi, mọi sinh vật đều phải chiến đấu để giành lấy vị trí của mình. Nhưng đối với báo mẹ, sự mất mát là mãi mãi in sâu trong tâm hồn nó. Trên thảo nguyên châu Phi rộng lớn, một đàn sư tử xuất hiện, mắt chúng quét đường chân trời tìm kiếm con mồi. Nhưng đột nhiên một con sư tử đơn độc xuất hiện từ xa, tiến vào lãnh thổ của bầy. Thủ lĩnh của bầy nhận thấy kẻ xâm nhập, cơ thể nó co lại khi nó chuẩn bị bảo vệ lãnh thổ của mình. Hai con sư tử khóa mắt nhau, mỗi con quyết tâm khẳng định sự thống trị đối với con kia. Trong chốc lát, chúng tấn công cơ bắp, gợn sóng. Khi chúng đụng độ trong một màn trình diễn sức mạnh mạnh mẽ, trận chiến diễn ra khốc liệt. Mỗi con sư tử đều từ chối nhường bước khi chúng cào cấu và cắn để thiết lập quyền tối cao. Sau một cuộc chiến tàn khốc, kẻ xâm nhập lùi bước, để lại thủ lĩnh của bầy. Chiến thắng, một vị vua thực sự của Savannah với lãnh thổ của mình đã được bảo vệ. Bầy đặt mục tiêu, tìm kiếm thức ăn. Cơn đói thúc đẩy chúng tiến về phía trước. Chúng nó phát hiện ra một đàn trâu đang gặm cỏ một cách bình thản, không hề biết đến mối nguy hiểm rình rập gần đó. Những con sư tử đang cúi mình di chuyển lặng lẽ, từng bước đưa chúng đến gần hơn với đàn trâu, không hề hay biết. Cuối cùng, những con trâu cũng cảm nhận được mối đe dọa. Ngẩng đầu lên báo động khi những con sư tử lao vào cuộc chạy nước rút. Kiêu hãnh chia tách, từng con sư tử nhắm vào một con trâu cụ thể. Chiến lược của chúng đã được mài giũa qua nhiều năm trải nghiệm. Một con sư tử áp sát một con trâu non, đôi chân khỏe mạnh của nó đẩy nó về phía trước. Quyết tâm bảo vệ con trâu, cố gắng trốn thoát. Nhưng tinh thần đồng đội của bầy trâu không ngừng nghỉ bao quanh con trâu non và cắt đứt. Rút lui ngay lập tức. Cuộc rượt đuổi bắt đầu, mỗi con sư tử bắt đầu chạy nước rút tỏa ra để bao vây con mồi. Bầy trâu tản ra mọi hướng. Sự hoảng loạn hiện rõ trong mắt chúng. Khi chúng chạy trốn khỏi những kẻ săn mồi hung dữ, nhưng bầy sư tử đã hành động như một lực lượng thống nhất, một số chặn đường thoát hiểm. Trong khi những con khác áp sát từ phía sau, bầy sư tử đã thành công trong việc hạ gục con mồi. Sau một cuộc rượt đuổi dữ dội qua Savannah, con trâu non không phải là đối thủ của bầy sư tử, và bầy sư tử không lãng phí thời gian để giành lấy giải thưởng khó khăn của chúng. Bầy sư tử tập quanh mỗi con sư chiếm chỗ. Trong bữa ăn háo hức thỏa mãn cơn đói, bữa tiệc thật tàn khốc, một lời nhắc nhở về sức mạnh thô sơ của thiên nhiên, nơi sự sống còn phải trả giá đắt. Đối với loài sư tử, đây là cuộc sống. Một chiến thắng sẽ duy trì lòng kiêu hãnh và đảm bảo vị trí của chúng.
Như Savannah, đỉnh cao những kẻ săn mồi bữa ăn này sẽ duy trì niềm kiêu hãnh, nhưng chu kỳ sống và chết của Savannah không bao giờ dừng lại miễn là mặt trời lặn trên Savannah. Niềm kiêu hãnh vẫn chiến thắng vị trí của chúng trong loài trâu hoang dã được khẳng định lại. Sau cơn mưa, Savannah châu Phi chuyển đổi hình dạng với nước tràn ngập cảnh quan, cung cấp nơi ẩn náu mới cho những kẻ săn mồi giữa địa hình mới này. Một đàn sư tử xuất hiện rình rập con mồi của chúng một cách cẩn thận. Độ chính xác ở đằng xa một đàn trâu đang uống nước từ đồng bằng ngập lụt, không biết đến những nguy hiểm rình rập gần đó. Sư tử di chuyển thận trọng, cơ thể ẩn sau đám cỏ cao và vùng nước nông. Chờ đợi khoảnh khắc hoàn hảo, những con trâu rừng vẫn không hay biết gì. Tập trung vào việc gặm cỏ và uống nước, không biết đến mối nguy hiểm đang đến gần. Khoảnh khắc đã đến, những con sư tử chuẩn bị tấn công. Cơ thể chúng cuộn tròn và đỏ rực, nhưng ngay khi chúng sắp tấn công, một chuyển động đột ngột dưới nước làm thay đổi mọi thứ. Một con cá sấu khổng lồ ẩn mình lao vào một trong những con trâu rừng, cắn ngập hàm răng mạnh mẽ của nó vào con trâu rừng. Con trâu rừng giống lên đau đớn và hoảng loạn, tuyệt vọng vùng vẫy để thoát khỏi sự kìm kẹp chết người của cá sấu bằng tất cả sức lực của mình. Con trâu rừng cố gắng thoát khỏi sức mạnh được thử thách trước sức mạnh của con cá sấu giữ chặt. Cuộc chiến diễn ra căng thẳng khi kẻ săn mồi và con mồi tham gia vào một cuộc giằng co tàn khốc, không bên nào chịu đầu hàng. Với một nỗ lực tuyệt vọng cuối cùng, con trâu rừng thoát ra, kéo mình ra khỏi sự kìm kẹp chết người của cá sấu, bị thương nhưng còn sống. Trâu rút lui bỏ lại cá sấu phía sau, thoát chết trong gang tấc. Đàn sư tử canh gác trong giây lát làm kế hoạch của chúng bị gián đoạn bởi kẻ săn mồi bất ngờ. Trong nước, chứng kiến trâu chạy thoát sư tử do dự, nhận ra con mồi này có thể kiên cường hơn mong đợi. Trâu được khích lệ bởi chiến thắng gần đây của chúng. Trước cá sấu đoàn kết, chuẩn bị bảo vệ bản thân. Nhưng một con sư tử mất kiên nhẫn vì đói. Nó quyết định tách khỏi đàn và tấn công, nhận rằng nó có thể đã đánh giá thấp chúng. Sư tử cái dừng lại, không chắc chắn về động thái tiếp theo của mình. Tuy nhiên, một lần nữa, cơn đói thúc đẩy nó tiến về phía trước. Nó từ từ quan sát mọi chuyển động nhỏ của đàn trâu và tìm ra lỗ hổng trước khi quyết định tấn công. Đột nhiên nó tăng tốc và tấn công đàn trâu. Tuy nhiên, đàn trâu đã chủ động rút lui với một chiến lược rõ ràng. Chúng đoàn kết, tạo thành một khối, gây ra kế hoạch tấn công của sư tử cái đến thất bại. Với một cái nhìn cuối cùng, những chú sư tử từ bỏ cuộc săn, để lại chú trâu chiến thắng, đứng vững bên bờ nước giữa lòng thảo nguyên châu Phi. Một trong những loài chó hoang và đoàn kết nhất của thiên nhiên. Thợ săn chiến lược lang thang trên con chó hoang châu Phi. Những kẻ săn mồi lành nghề này dựa vào tinh thần đồng đội, sức mạnh của chúng được khuếch đại bởi sự phối hợp chặt chẽ và giao tiếp. Mỗi thành viên trong đàn có một vai trò, mỗi bước được tính toán khi chúng bắt đầu cuộc săn với các giác quan nhạy bén. Chúng di chuyển như một mục tiêu rõ ràng tìm thấy. Bữa ăn tiếp theo của chúng. Savannah rộng lớn, nhưng những thợ săn này không ngừng nghỉ, mỗi bước đưa chúng đến gần hơn với tiềm năng con mồi. Đột nhiên một đàn hươu xuất hiện ở đằng xa, đang gặm cỏ. Một cách yên bình, hoàn toàn không biết đến những kẻ săn mồi gần đó. Những con chó hoang đóng băng, mỗi mắt khóa chặt vào mục tiêu của chúng, cơ thể chúng căng thẳng và sẵn sàng tấn công trong khoảnh khắc. Cuộc rượt đuổi bắt đầu, mỗi con chó bắt đầu chạy nước rút lan ra để bao vây chúng. Con mồi đàn hươu phân tán khắp mọi hướng. Sự hoảng loạn hiện rõ trong mắt chúng khi chúng chạy trốn khỏi những kẻ săn mồi hung dữ. Nhưng công việc của những con chó hoang là một trong số những con cắt đứt các tuyến đường thoát hiểm. Trong khi những con khác áp sát từ phía sau đàn, trở nên phân mảnh, những thành viên yếu hơn tụt lại phía sau, khiến chúng dễ bị tấn công. Với sự tập trung không lay chuyển, những con chó hoang khóa chặt vào một mục tiêu.
đang thu hẹp lại trong cuộc tấn công cuối cùng. Bầy đàn thành công hạ gục con mồi sau một cuộc rượt đuổi dữ dội qua savannah. Không còn nhiều thời gian để lãng phí, những con chó hoang bắt đầu thỏa mãn cơn đói của chúng, khiến chúng trở nên điên cuồng nguyên thủy, hàm răng sắc nhọn và hàm khỏe của chúng. Nhanh chóng ăn hết bữa ăn mỗi lần cắn là lời nhắc nhở về thực tế tàn khốc của savannah. Màn thể hiện sự đoàn kết và hiệu quả này chính là bản chất của sự sống còn. Đối với bầy chó hoang, cảnh tượng thật khắc nghiệt, một lời nhắc nhở rằng mọi bữa ăn đều giành được thông qua máu và đấu tranh trên vùng đất khắc nghiệt này. Đối với những thợ săn lạnh giá và đoàn kết này, sự sống còn là một cuộc truy đuổi không ngừng nghỉ mỗi bữa ăn, là một chiến thắng khó khăn trong vòng tuần hoàn bất tận của sự sống và cái chết trên savannah. Dưới ánh nắng ấm áp của buổi chiều, một con hà mã mẹ và con non tận hưởng một khoảnh khắc yên bình bên hồ. Mối liên kết giữa mẹ và con làm mạnh mẽ từng khoảnh khắc bên nhau dưới nước tràn đầy lòng tin và tình cảm. Không biết đến, kẻ săn mồi chú hà mã, con chơi đùa dưới nước, tận hưởng khoảnh khắc bình yên hiếm hoi hoang dã. Nhưng không xa nguy hiểm rình rập bên dưới mặt nước, một con cá sấu đang theo dõi, chờ đợi một cơ hội. Hà mã mẹ luôn ở gần một người bảo vệ cảnh giác, nhưng cô ấy không biết về mối đe dọa thầm lặng đang đến gần. Con cá sấu tiến lại gần hơn. Khi nhìn thấy chú hà mã, con dễ bị tổn thương, đôi mắt của nó tập trung vào mục tiêu. Hiện tại, những con hà mã hoàn toàn không biết gì, nhưng sự cân bằng giữa hòa bình và nguy hiểm có thể thay đổi trong khoảnh khắc. Khi sự chú ý của hà mã mẹ chuyển hướng con cá sấu, nắm bắt cơ hội và di chuyển nhanh chóng với tốc độ đáng sợ, cá sấu lao vào hà mã con. Hàm mở to sẵn sàng tấn công. Sức mạnh của cá sấu tỏ ra quá lớn và mẹ của nó không thể làm gì khác ngoài việc chứng kiến cảnh tượng đau lòng mở ra. Nhưng con cá sấu không ngừng giữ chặt chú hà mã con từng giây, một cuộc đấu tranh sinh tồn. Người mẹ gầm lên tiếng gầm cuối cùng của nó, đầy đau đớn và giận dữ, vang vọng khắp hồ. Khi sự im lặng trở lại hồ, trái tim người mẹ tan vỡ, một lời nhắc nhở đau đớn về cuộc sống. Sự tàn ác trong cái nóng thiêu đốt của savannah. Hai con voi đực gặp nhau, mỗi con quyết tâm chứng tỏ sức mạnh của mình. Cơ thể đồ sộ của chúng đứng vững. Mỗi con thách thức con kia, vòi của chúng dựng lên và tai của chúng đột nhiên bùng lên. Một con voi đực lao tới mặt đất, rung chuyển dưới sức nặng khổng lồ của nó. Khi nó lao tới, cuộc đụng độ dữ dội khi hai gã khổng lồ khóa ngà đẩy và xô đẩy nhau không muốn lùi bước. Chúng vật lộn để kiểm soát cơ bắp của mình căng ra, thể hiện sức mạnh thô sơ và khả năng phục hồi của những bước chạy hùng vĩ này. Mặt đất bên dưới chúng rung chuyển vì lực tuyệt đối của trọng lượng của chúng và quyết tâm thể hiện rõ trong động tác. Một con voi cố gắng giành lợi thế, đẩy đối thủ của mình trở lại bằng sức mạnh tuyệt đối. Sau cú đẩy cuối cùng, con một bên bị đánh bại lùi lại, thừa nhận sức mạnh và sự vượt trội của đối thủ. Ở một nơi khác trên savannah, hai con tê giác đối đầu nhau, mỗi con quyết tâm giành quyền thống trị lãnh thổ chung của chúng. Sự căng thẳng tăng lên khi chúng vây quanh nhau, mắt chúng khóa chặt, chuẩn bị cho một cuộc đọ sức mạnh mẽ. Cuộc đụng độ rất dữ dội. Mỗi con giác sử dụng trọng lượng và sừng của mình làm vũ khí trong một cuộc thử thách sức mạnh dữ dội. Chúng đẩy và đẩy bụi bay lên xung quanh chúng. Vì không con nào muốn lùi bước trong màn trình diễn cuối cùng của tê giác cố gắng đẩy. Đối thủ của nó quay lại khẳng định sức mạnh của mình trong một cuộc chạm trán hiếm hoi và căng thẳng. Con voi chiến thắng chạm trán với tê giác chiến thắng. Cả hai đều không muốn lùi bước, ánh mắt của chúng khóa chặt và không khí trở nên đặc quánh. Vì dự đoán khi chúng đứng vững, đánh giá lẫn nhau, con voi cất tiếng kèn mạnh mẽ thách thức tê giác. Con tê giác đáp trả bằng một tiếng khịt mũi với một cú tấn công bất ngờ.
Con voi thực hiện động tác đầu tiên. Cơ thể đồ sộ của nó lao về phía trước như một bức tường cơ bắp. Con tê giác chống đỡ hạ thấp đầu và chuẩn bị chống lại đòn tấn công của con voi. Hai gã khổng lồ va chạm một. Màn trình diễn sức mạnh và sự thống trị dữ dội. Mỗi bên đều từ chối nhường con voi bằng kích thước và sức mạnh vượt trội của mình. Đẩy tê giác trở lại, khẳng định sự thống trị của mình. Nhận ra rằng nó đã bị áp đảo, tê giác rút lui để tự cứu mình khỏi những thương tích tiếp theo khi con voi đứng chiến thắng. Ở Savannah, châu Phi, sự sống còn là một thử thách hàng ngày. Về sức mạnh và khả năng phục hồi, mỗi sinh vật chiến đấu để tạo ra vị trí của mình trong chu kỳ sống không ngừng nghỉ, và cái chết trong vùng hoang dã rộng lớn này, mỗi khoảnh khắc là một cuộc chiến sinh tồn. Một lời nhắc nhở liên tục rằng sự sống ở đây mong manh nhưng dữ dội, đẹp đẽ, từ loài côn trùng nhỏ nhất đến loài săn mồi lớn nhất. Mỗi loài có chiến lược riêng, theo cách riêng để sinh tồn. Nhưng với mỗi thợ săn đều có con mồi, mỗi con có bản năng sắc bén như quyết tâm. Mặt trời chiếu xuống không thương tiếc thêm một thách thức nữa. Vào một thế giới vốn đã khắc nghiệt ở Savannah, châu Phi, mỗi khoảnh khắc là một trận chiến và mỗi cuộc chạm trán là vấn đề sống còn hoặc cái chết ở đây. Chỉ có kẻ mạnh mới chịu đựng được, nhưng mỗi sinh vật đều đóng vai trò của mình trong điệu nhảy tráng lệ vĩnh cửu của thiên nhiên. Khi ngày kết thúc ở Savannah im lặng, chuẩn bị cho ngày mới tiếp diễn.